Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình tiếp tục chia sẻ với các bạn một cái công thức bánh hấp ngon nè. Ngon hơn cả bánh bông lan mà mình không có cần dùng đến trứng. Thơm phức luôn. Hấp lên thì nó mềm bông vậy nè. Mà ngon hơn so với bánh bông lan. Thì có thể ăn chay, mình cũng có thể áp dụng cái món bánh này luôn. Nhìn rất là mềm và xốp, dễ thành công nữa. Bây giờ thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện nha. Phần bột ở đây mình dùng 150g bột mì số 8, 100g bột gạo, loại nào cũng được. Bên đây là 1 muỗng cà phê dung men khô, thêm chút xíu muối và nho khô ha. Nho khô thì mình dùng khoảng chừng 2 muỗng canh vậy đó. 150g đường cát trắng, 250ml nước cốt dừa nha. Nước cốt càng đặc thì bánh nó ngon. Rồi bây giờ pha bột nè, các bạn sẽ cho hết bột gạo. Tiếp theo là bột mì số 8 là cái loại thấp protein. Phần đường thì mình thấy bánh nó đậm đà, nếu như các bạn thích ít ngọt thì giảm lại. Cho một chút muối nữa nha. Rồi trộn sơ cái cho các nguyên liệu này nó quyện với nhau. Xong rồi mình để qua một bên, mình chuẩn bị tiếp cái thành phần quan trọng nè. Đây chính là khoai lang. Khoai lang mình hấp chín khoảng nửa củ thôi nha, đừng có hấp nhiều quá. Đây là khoai lang Nhật thì cái độ ngọt nó nhiều và khi hấp lên cái bánh nó có cái màu đẹp nữa. Các bạn cho cái nước cốt dừa vô để mình xay một chút xíu là phần khoai này nó sẽ mịn. Khoai lang đã mịn rồi nè, sẽ cho hết cái phần khoai vào trong cái thau bột. Mà các bạn nhớ là mình hấp chín rồi cho nước cốt dừa vô mình xay thì nó phải nguội mình mới cho vào bột nha. Nếu như mà nóng cho vào là nó sẽ bị chết men thì bánh của mình nó không có nở. Cái phần nước cốt dừa còn lại thì các bạn cho vô mình tráng cái cối này nè để cho nó sạch hết. Rồi đổ trở lại vô trong cái thau bột luôn. Bây giờ sẽ trộn đều cái phần bột lên ha. Bột của mình nó sẽ sệt cho nên là trộn nó sẽ hơi khó một chút. Các bạn trộn từ từ vậy nè, cho bột nó quyện đều hết là được Có thể lọc qua cái rây cho nó nhanh. Phần bột mình đã trộn xong, mình lọc qua rây luôn rồi nè, cho nó mịn Bột của mình rất là mịn và có độ xốp. Thì các bạn trộn bột vậy là nó thành công rồi nè. Còn nếu trộn mà thấy nó lỏng là bánh không có nở nha. Tại vì có khoai lang cho nên là nó sệt lắm. Rồi các bạn sẽ đậy lại và mình chờ từ 1 đến 2 tiếng đồng hồ. Khi thấy cái thau bột của mình nó nở lên gấp đôi lúc ban đầu, tùy theo thời tiết, nếu như trời nắng thì mình ủ 1 tiếng. Còn trời mà mát trời mưa thì mình ủ khoảng 2 tiếng nha. Cho nó nở lên gấp đôi vậy thì bột nó mới thành công, khi hấp lên bánh nó không có bị chai. Khuấy đều lên cho nó vỡ những cái bong bóng này ra. Rồi mình sẽ gót qua bên cái ca cho nó có cái mỏ nhọn chút nữa gót vào trong cái khuôn bánh nó dễ hơn, nó không có bị chảy tùm lum. Mình sẽ dùng đây là những cái khuôn silicon chịu nhiệt, và khuôn này thì nó không có bị dính cho nên là mình không có cần phải hấp nóng trước. Còn nếu các bạn dùng những cái chén nhỏ hoặc là khuôn nhôm thì phải quét sơn lớp dầu. Rồi cái mình hấp nóng rồi hãy cho bột vô nha. Bây giờ mình sẽ gót bột vô cho nó đầy khuôn nè. Khuôn này thì làm nó cũng tiện, bánh còn nóng mình lấy ra nó cũng dễ luôn. Sẽ chất cái phần nho lên trên, và nho này các bạn nhớ mình rửa sạch ha, rồi cái bóp cho nó ráo nước để nó sạch những cái bụi bặm Mình sẽ xếp lên trên chút bánh nó nứt ra là cái nho nó đều. Xếp hết vô luôn ha. Bắt lên trên cái bếp, các bạn sẽ bắt sẵn nước sôi thì mình hãy cho bánh vô mình hấp, bánh nó không có bị chai. Và mình phải hấp lửa cao trong vòng 12 phút. Sau 12 phút thì mình tắt bếp. Rồi cái mình mở nắp ra ha. Bánh nở bung cao nè, thơm phức luôn nhìn rất là hấp dẫn luôn. Mình sẽ lấy những cái bánh ra, bánh vẫn còn rất là nóng. Nhìn bánh nở ngon, không có cần dùng bột nở, mình chỉ cần trộn men cho tới bột thì bánh hấp ra nó sẽ nở và nó bung cánh vậy nè. Nhìn thấy cái nho nó bắt mắt ha. Bánh mà nở nhiều là bánh nó không có bị nặng tay,
cầm lên nó xốp và nó nhẹ tên là bánh nó mới ngon. Còn hấp thì các bạn nhớ mình hấp lửa lớn nha. Hấp xong thì mở nắp ra nhẹ, đừng có cho hơi nước nó rớt vào mặt bánh thì mặt bánh nó cũng dễ bị chai. Mình tháo ra nè thì thấy cái bánh ngon ha, cái màu của khoai lang nhìn nó cũng bắt mắt, giống như là bánh bông lan nho vậy đó. Nhưng mà không có cần dùng trứng, thì với cái bánh này ăn chay các bạn cũng có thể áp dụng. Còn bánh bông lan thì có trứng. Còn này mình chỉ cần trộn thôi, không có cần nhồi bột, không có cần đụng tay vào để nhồi bột luôn, mà bánh vẫn xốp ngon và nở đều vậy nè. Bên trên thì nó láng bóng, cầm lên nó nhẹ giống như là cái bông mút vậy á, giống như là bánh bò xốp mà mình làm theo cái kiểu gạo. Độ ngọt thì mình thấy cũng vừa luôn, và thơm cái mùi khoai lang Có kết hợp khoai lang thì các bạn sẽ không có sợ cái bánh nó bị cứng. Mình cứ để yên vậy nè, để đến chiều luôn cái lớp mặt nó cũng không khô, và làm hôm nay qua ngày hôm sau mình ăn cũng ngon luôn nha. Nếu mà các bạn không có động tay vào thì mình thấy để yên không có bị hôi gì hết. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh khoai lang hấp đơn giản này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.